Cảm ơn nhãn hàng bia Tiger Crystal. Xin chào tất cả mọi người đã đến với Have a Sip After Hours. Và mình là host của ngày hôm nay, mình là Trang Me. Và đây là khách mời của mình, Huy Chuối. Cảm ơn nhãn hàng bia Tiger Crystal đã đồng hành cùng với Have a Sip After Hours. Hãy cùng bật sảng khoái, bùng đam mê trên hành trình chinh phục đam mê. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với Have a Sip After Hours. Hôm nay là tập thứ 3. Thực sự mình không thể tin được là đến hôm nay mình vẫn còn được ngồi ở đây. Và khách mời của mình hôm nay là, có thể nói là một sex guru hay là một influencer về giáo dục giới tính. Chào mừng bạn Trang Chuối. Hi, chào mọi người lại một lần nữa. Chắc là mình sẽ không dám nhận là sex guru, nhưng mà mình mong rằng mình sẽ trở thành một trong những người nói về sex và kể chuyện về sex cho người Việt Nam nhiều hơn nữa. Mình có nghe Trang nói là Trang có nguyện vọng là muốn mở 2 chai bia này bằng tay. Thật ra mọi người là bây giờ Trang cũng không biết là Trang còn làm được nữa hay không, nhưng mà Trang sẽ cố gắng hết sức. Nếu mà không được á, thì Trang tin là Trang sẽ có một chiếc rìu nào đó cứu được Trang. Nào, đầu tiên chúng ta hãy kẹp vào đùi. Wow, kỹ thuật này. Wow. Yeah. Cảm ơn Trang. Chai còn lại cho mình hỏi rằng là ở đây có cho mình đập lên bàn không ạ? Ở đây không cho mình đập lên bàn thì mình sẽ lấy vũ khí bí mật của mình ra để mình đuổi. Alright, let's have a drink. Let's go. Theo như mình biết là lúc nãy trước khi đến đây là Trang có nói là hơi hồi hộp một chút đúng không? Nên là đã có uống trước đấy một chút rồi, một chút bia rồi. Chính xác, phải uống một tí để lấy thêm tinh thần sảng khoái mọi người, để có thể để có thể trả lời câu hỏi một cách sảng khoái và tuyệt vời nhất cho mọi người, và có thể có have a sip after hours so good. Và mình trước đấy cũng đã uống vài chai rồi và bây giờ mình sẽ uống tiếp trước khi mình bắt đầu phần câu hỏi nhanh. Bây giờ Trang đã sẵn sàng chưa? Ok. Câu đầu tiên này, bia ướp lạnh hay là bia uống với đá? Bia ướp lạnh. Chủ động hay là bị động? Chủ động. Mở đèn hay là tắt đèn? Mở đèn. Mình phải mở đèn để mình biết có cái gì chứ mọi người. Private hay là public? Mình có thể chọn cả hai được không? Là sao? Chọn cả hai là như nào? Tức nghĩa là mình sẽ chọn cả private và mình sẽ chọn cả public. Lúc nào là lúc private, lúc nào là lúc public? Lúc public là không có người thứ ba, nhưng chúng ta vẫn có thể bên trời trăng mây gió, bé cún của tụi mình, hay là ngay cả bé kiến cũng được. Nhưng mà private là nơi mà có thể sau cái vách ngăn đó còn có người thứ ba. Là sao không hiểu? Cái này đào sâu vào thêm một tí nữa đi xem nào. Chứ là căng quá tự đào hố hả ta? Theo mình nghĩ thì là mình thích nói chuyện hai người. Mình thích nói chuyện hai người. Tức là như thế này là private đó, nhưng mà xong rồi up lên thì là public. Đúng không? Khó bẻo. Thua. Nhưng mà mình đang chỉ thắc mắc là cái ý, tại vì là khi mình nghe cái câu hỏi này thì có thể là Trang sẽ hiểu, hoặc là mình muốn Trang hiểu là một mối quan hệ đúng không, là private hay public đấy. Vậy thì cho dù là mối quan hệ hay là cho dù là chai bia này thì mình vẫn là ở giữa private và public. Tức là tùy lúc mình sẽ private và tùy lúc mình sẽ public. Và mình phải uống với câu trả lời vừa rồi. Dạ vâng. Câu hỏi. Và câu cuối cùng sẽ là tình yêu hay là tình dục? Cả hai ạ. Với mình đó thì mình nghĩ rằng là tình dục nó sẽ đi theo bạn trong một khoảng thời gian thôi. Nhưng đến một lúc nào đó cơ thể chúng ta sẽ đi theo tiếng gọi của tự nhiên, mà không còn có nhiều những cái vấn đề mà nó theo kiểu là xâm nhập nữa. Có thể lúc này tình dục đối với mọi người nó khác đi, nó là những cái sự vuốt ve, nó là những cái hôn hít và nó là những cái chọc ngoáy gì đó thì mình không biết. Nhưng mà tình yêu thì nó có thể đi liền từ lúc chúng ta sinh ra cho đến lúc chúng ta nhắm mắt. Câu trả lời rất xuất sắc. Cái điều đầu tiên mà mình rất là thắc mắc là bạn làm về một channel về sex education.
thì đấy có phải là một cái điều mà bạn đã luôn muốn làm, tức là suy nghĩ về nó rất là lâu rồi mới bắt đầu làm, hay là nó là một cái ý tưởng kiểu như là một buổi sáng mình thức dậy và mình cảm giác là mình phải làm cái điều này? Và đâu là 3 lý do khiến cho Trang bắt đầu cái channel? Ok, nếu mà các bạn có biết thì mình cũng đã làm những cái series, những cái tập về cởi mở rồi, thì mình cũng đã từng trả lời rồi là hồi trước mình là một người rất là truyền thống, mình không hề cởi mở như bây giờ luôn. Nhưng cho đến cái giây phút mà mình gặp được một cái người phù hợp và họ cho mình thấy được rằng là cuộc sống nó có nhiều hơn những cái gì mà chúng ta thấy được và những cái gì mà chúng ta tin trong văn hóa, trong những cái gì mà cha mẹ chúng ta dạy chúng ta, thì sau đó mình mới thấy là thế giới này nó có rất là nhiều những cái niềm tin khác nhau. Và từ cái lúc đó trở đi mình mới bắt đầu cởi mở hơn. Và khi bắt đầu mình cởi mở hơn rồi và mình yêu thương bản thân của mình hơn, mình bắt đầu học được cách yêu thương người khác á, thì mình nhận ra là nếu như có thể làm được một điều gì đó thì mình rất là mong làm được cho phụ nữ Việt Nam có cái nhìn và có cái cảm thấy thoải mái hơn khi nhìn về tình dục. Bởi vì ở Việt Nam mọi người cũng biết khi nói về tình dục nó rất là kiểu đê hèn đồ đó, bệnh hoạn, đúng rồi, dê, và nhất là đặt lên đôi vai của người phụ nữ nữa. Đúng cho rồi. nên đó là lý do tại sao mà mình bắt đầu. Lý do tiếp theo á, mà mình quyết định làm channel này nữa là bởi vì mình không có sợ gì hết. Lúc đó nha mọi người, lúc đó là mình không sợ gì hết, mình cảm thấy là không có gì để mất cả. Và cái cuối cùng á là mình là một người có tâm niệm rằng là khi chúng ta mất đi thì ít nhất chúng ta đã để lại một cái gì đó, có thể là hữu hình hoặc có thể là vô hình. Hữu hình hiện tại của mình thì mình chưa có, ví dụ như mình chưa có nhà, chưa có xe, mình chưa có hữu hình để lại cho ba mẹ của mình được. Nhưng mà ít nhất là mình đã để lại một thứ vô hình, đó là để lại cho các bạn trẻ Việt Nam, hoặc là ít nhất là để lại cho những người khán giả của mình, những ai nghe mình một cái suy nghĩ mới về tình dục, văn minh hơn, cởi mở hơn. Và chúng ta cho dù ở bất kỳ giới tính nào, tụi mình đều có quyền được tận hưởng tình dục tối đa. Và cái giá trị tinh thần thì nó mới là quan trọng, đúng không? Đúng rồi. Thì điều tiếp theo mà mình muốn hỏi Trang là khi mà bạn làm cái channel về sex education đấy thì đâu là 3 điều mà Trang cảm thấy tự hào nhất mình đã từng làm được? Có lẽ là Trang cũng vừa nói được một số điều đúng không? Là đem lại giá trị tinh thần này. Rồi sau đấy nữa là gì? Mình sẽ hơi ích kỷ một tí. Mình thấy được là điều mà mình làm được nhất, những khán giả đã từng coi mình, họ nhắn tin cho mình nói rằng là họ đã nhìn tình dục một cách cởi mở hơn và họ có một cái cuộc sống vui vẻ hơn, hạnh phúc hơn. Họ không còn gò bó họ trong cái suy nghĩ của ngày xưa nữa. Thì đó là cái thành tựu đầu tiên. Đối với mình là như vậy, mình chấp nhận đếm luôn, đếm như là đếm đậu xanh đậu đỏ luôn. Nhưng đó là điều đầu tiên. Điều thứ hai đối với lại cái ngành công nghiệp này mà mình làm được đó là mình tin rằng là mình cũng đã truyền được cảm hứng cho rất là nhiều những cái bạn trẻ đứng lên và nói về tình dục. Bởi vì rồi một lúc nào đó Trang cũng sẽ phải ra đi, đúng không? Rồi cũng sẽ phải có lớp che già măng mọc, đúng không mọi người? Nhưng mà ít nhất là khi cái điều mình làm cũng làm cho người khác tin và họ cũng có thể tiếp bước. Thì tức nghĩa rằng là giới trẻ Việt Nam những thế hệ sau sẽ có cái cuộc sống tốt hơn, sẽ có cái nhìn thoải mái hơn và đỡ cảm thấy trầm cảm về những vấn đề tình dục hơn. Tại vì mình công nhận là khi mà mình là một trong những cái người đầu tiên làm về một cái topic hay về bất kỳ một điều gì đấy thì nó sẽ có những cái rất là khó khăn, thử thách. Trước mình ấy thì mình có thể là mình không có ai giống như mình để mình có thể bị so sánh hay là mình có thể học hỏi, sẽ có những cái thử thách. Thì 3 cái thử thách lớn nhất của Trang khi bắt đầu là gì? Mình tin rằng là rất là nhiều bạn nghĩ rằng là thử thách là mình sẽ bị dè biểu hoặc là bị chửi rủa trên mạng. Nhưng mà cái đó không phải là thử thách của mình. Thử thách đầu tiên của mình đó chính là làm sao để mà có tiếng nói chung với lại cộng đồng. Khi mà mình bắt đầu làm những cái này á, thì ban đầu mình chỉ làm cho vui thôi. Tức là thật sự luôn, bắt đầu mình chỉ làm cho vui mà nói lên tiếng nói của mình thôi. Nhưng mà càng về sau khi càng được nhiều người hưởng ứng hơn rồi, mình biết được rằng là mình phải có trách nhiệm hơn trong những cái lời mà mình nói ra và những cái thông tin mà mình đưa ra. Đúng rồi, tại cái lúc bắt đầu thì mình sẽ nó dễ hơn rất nhiều đúng không? Cảm giác không có gì để mất và mình đang muốn nói rất là nhiều. Nhưng mà khi mà được nhận được nhiều sự chú ý hơn ấy thì lúc đấy là mình tự nhiên vô hình chung mình bị một cái cảm giác là nhỡ mà mình có nói sai một cái gì hoặc là nói để mọi người hiểu nhầm ý của mình ấy, thì lúc đấy nó sẽ quay lại nó cắm mình. Thêm một cái nữa đó là mình luôn tin là một cái vườn hoa phải có rất là nhiều bông hoa thì nó mới là một cái vườn hoa đẹp. Mà chính vì nhiều bông hoa như vậy tức nghĩa rằng là cho dù cũng chỉ đang nói về tình dục và tình yêu thôi, nhưng cũng phải có những cái cách khác nhau để nói về tình dục và tình yêu, hoặc là những cái format khác nhau để nói về tình dục và tình yêu. Và đó là những cái mà mình cảm thấy khó khăn. Bởi vì nó giống như là
mọi người á, thì mọi người coi mọi người sẽ thấy là khi mi làm một cái là về have a sip after hour, đúng không? Mọi người nghĩ là cái series này nó sẽ có bao nhiêu đây tập nó ra, là chỉ có như thế rồi không. Tụi mình dành rất là nhiều thời gian để bắt đầu làm một cái format như thế nào, rồi quay, rồi dựng, rồi phải tìm ra được ý tưởng, và những cái đó nó mất rất nhiều thời gian. Cho đến bây giờ bản thân mình mới hiểu được, và là thật sự là deeply luôn á, để hiểu được rằng là khi mà tụi mình làm một cái chương trình gì, tại sao mà cần phải chuẩn bị thời gian rất là lâu, có thể là từ nửa năm tới 1 năm. Còn nếu mà ngày xưa thì làm cho vui thôi, kiểu hôm nay tuần này tôi thấy có cái này hay thì tôi nói cho mọi người nghe thôi. Nhưng mà từ từ khán giả cũng sẽ khó khăn hơn rất là nhiều. Và những cái gì mà mình đã làm cho vui thì nó cũng đã vui quá rồi, bây giờ tại phải vì làm là cho thiệt đó. khi mà mình làm đến một số lượng nào đấy thì sự kỳ vọng của mọi người cũng tăng theo. Tức là khi mình làm 5 tập đầu tiên hay là 10 tập đầu tiên thì mọi người sẽ luôn muốn là những tập tiếp theo nó vẫn thú vị. Và nếu mà mình đã làm tốt những tập kia rồi thì cái áp lực nó còn cao hơn nữa. Chính xác. Với những cái thử thách như thế thì bạn có nói là cái sự bình luận của mọi người, có thể nói những cái lời không hay, đánh giá mình, nhưng mà bạn nói là điều đấy cũng không ảnh hưởng nhiều lắm, đúng không? Thế thì đâu là 3 điều mà bạn đã từng được nghe mà rất là tồi tệ, kiểu như là hater, kiểu bình luận về mình? Có cái 3 điều nào mà bạn rất là nhớ? Ok, điều đầu tiên mà mình nhớ nhất tới bây giờ đó là ba mẹ nhỏ này không có đức. Cho nên mới để nhỏ này lên đây nói những cái chuyện mà kiểu dơ bẩn như thế này. Thì mình khá là chill mọi người, nhưng mà nếu mà nói tới ba mẹ của mình thì mình cũng không có chill lắm. Mỹ cũng là kiểu như thế, tức là khi mà ai đấy nói gì mình có khi mình cũng không để ý nhiều quá đâu, nhưng mà khi mà động đến gia đình mình là cảm giác mình cứ bị sôi máu lên, kiểu muốn cãi tay đôi luôn đấy. Đúng rồi, tại vì đó là những người đã sinh ra và cho mình cái cuộc sống ngày hôm nay, nên mình cũng không muốn rằng là những người không hề biết gì về mình mà lại đi chà đạp lên ba mẹ mình, thì đó là điều không chấp nhận. Còn những cái bình luận nào mà tự nhiên đến vào trong đầu mình không? Nó nhiều quá, nhưng mà những cái bình luận khác thì nó cũng không làm cho mình nhớ lắm. Ví dụ như có thể nói là kêu mình là kêu là đoạn này chắc là do giãn cách rồi cho nên là thành ra không có thời gian rảnh. Xin lỗi, bây giờ là giãn cách rồi cho nên thành ra bây giờ không có khách, cho nên là đi lên đây để mà kiếm tiền ở trên mạng, hoặc là đã hết thời. Có rất nhiều người là không hiểu rõ về mình, và thực sự là mình nghĩ là họ không hiểu về cái mà bạn thực sự muốn làm. Tại vì là họ không nhìn thấy cái điều mà bạn đang rất là muốn hướng tới, mà có thể họ sẽ đánh giá qua cái vẻ bề ngoài thôi, là này nói về sex thì chắc là kiểu Nhưng mà với Trang thì Trang nghĩ đó là một cái cơ hội rất là lớn. Lý do tại sao mình coi là cơ hội, bởi vì ít nhất là cho dù người ta có ghét hoặc người ta không có chấp nhận mình đi chăng nữa, thì ít nhất là trong cái giây phút đó người ta đã nghe mình rồi. Cho dù là người ta nghe mình, người ta không chấp nhận mình hay người ta chấp nhận mình, thì ít nhất là người ta đã nghe mình, là mình có cơ hội để thay đổi cái suy nghĩ của họ về tình dục hoặc là về cái mình đang làm trong tương lai. Tức là trong cái lúc mà có thể là họ không thích mình, nhưng mà họ xem mình là mình đã kịp tiêm vào trong đầu họ một cái hạt giống để chích nhẹ một đường. Thì mình còn một câu hỏi nữa muốn hỏi Trang là có những cái lúc nào mà Trang cảm thấy là ôi, mình làm những cái content như này mình đặt rất là nhiều suy nghĩ, nhiều kỳ vọng rồi công sức của mình để mình có một cái thông điệp tốt, nhưng mà mọi người lại không hiểu và kiểu phán xét mình, thì có bao giờ cảm thấy kiểu bị áp lực, hay là có những lúc nào đấy kiểu cảm giác muốn bỏ luôn, kiểu hôm nay không làm nữa? Có nha, đấy. Có cảm giác là muốn bỏ luôn nha. Nói thẳng ra là mỗi 1 năm mình có muốn nghỉ một lần. Nhưng mà không phải là vì họ chửi mình trong cái video đó thì không. Mình chỉ buồn khi mà những cái video mà mình làm nó rất là nhiều thông tin, và mình biết chắc được rằng nó sẽ giúp ích cho tất cả các bạn khán giả, cho dù ở lứa tuổi nào đi chăng nữa nó đều giúp đỡ cả, nhưng mà nó lại không đạt được cái hiệu ứng, kiểu không có được viral. Không có được viral như là những cái video khác. Mình giả sử giống như là mình làm về STI, mình làm về HIV, mình làm về khi nào bạn nên chích ngừa HPV, những cái đơn giản như vậy thôi, thì rất là ít người coi. Nhưng mà lại có rất nhiều người coi những cái ví dụ như là dương vật như thế nào gọi là đủ. Hay là đó, nhưng mà mọi người thấy không, tức là đây là một cái câu chuyện mà dù mình có buồn mình cũng phải chấp nhận. Mình không nói rằng là số lượng view nó thể hiện đẳng cấp, nhưng ít nhất cái số lượng view của một video nó thể hiện được rằng là có bao nhiêu người đã từng nghe cái điều mà mình nói. Mình chưa cần đến chuyện họ chấp nhận, nhưng mà họ nghe thôi. Nó có lên có xuống. Điều này có làm mình buồn, có làm mình cảm thấy nản. Nhưng mà mỗi lần mà mình thấy nản á, thì
sẽ có vài thứ khiến cho mình đi lên tiếp. Đôi khi những cái video mà mình có những ý tưởng rất hay và rất tâm huyết ấy, mình làm ra mình nghĩ là chắc có lẽ nó sẽ được đón nhận theo một cách tốt. Thì thường ấy, khi mà mình đặt quá nhiều cái kỳ vọng vào nó thì thường là nó sẽ xảy ra cái chuyện là nhiều khi mình nhìn view thấp thì mình sẽ cảm thấy là mình đã tốn rất là nhiều công cho cái video này. Khi mà Trang làm cái Sex Edu với Trang trên YouTube ấy thì có bao giờ cảm thấy mình kiểu hơi đơn độc? Tức là mình đang muốn thay đổi rất là nhiều nhưng mà mình là người duy nhất. Có, rất đơn độc nha mọi người. Có những người mà khi mà họ cùng đồng hành với mình cái lúc mà họ chưa nổi tiếng, cho đến khi mà họ nổi tiếng rồi thì họ cảm thấy rằng là ở cái ngách này nó khó quá, với lại cái ngách này có khả năng sẽ làm ảnh hưởng tới hình ảnh của họ nhiều quá, và dần họ không còn tham gia, hoặc là họ không muốn, tức là có thể là họ muốn đó nhưng mà quản lý hoặc là một cái gì đó không cho họ đi theo. Điều này có đôi khi làm cho mình cảm thấy cô đơn thật sự, bởi vì con đường này cứ mãi có một mình thôi. Không, nhưng điều này thì mình hiểu đấy, tại vì là như mình phải công nhận là Trang ấy, thực ra là nếu mà nói về sự dũng cảm khi mà làm những video này thì có khi nó còn nhiều hơn cả mình. Tại vì là như mình sẽ không bao giờ dám là người mà đưa ra các cái tips hay là dạy hay là bất kỳ một điều gì đấy liên quan đến tình dục. Tại vì bản thân cái background của mỗi một người khác nhau, như cái lứa của mình ấy là thực ra là không được dạy gì về tình dục quá nhiều. Ngày xưa đi học cũng thế, có những cái cô giáo dạy sinh học dạy rất là hay, bài nào dạy cũng kiểu học sinh cười rất là nhiều. Nên mình rất là mong chờ những cái ngày mà dạy về kiểu giới tính, kiểu bộ phận sinh dục các thứ ấy. Trước đây mình cũng đọc để có khi hôm đấy còn giơ tay phát biểu, nhưng mà hôm đấy đến lớp thì lôi báo ra đọc, không dạy luôn. Và mình rất là bất ngờ khi mà nhìn thấy cô như thế, tại vì là đây là một giáo viên mình nghĩ là kiểu sẽ dạy bài này rất là hay. Tại vì mình hiểu cái quan điểm của những người mà khi mà Trang nói là trước đây thì có muốn kết hợp rồi collab cùng, nhưng mà bây giờ thì không. Thì cái này thì mình cũng hiểu một phần. Tại vì là đôi khi ấy, không phải là vì mình không muốn làm hay không muốn nói về những cái topic như này, nhưng mà mình sợ là khi mà mình lên mình nói sai một cái điều gì đấy, hoặc là mình kiểu vui quá mình nói một cái câu nào đấy mà có thể người nghe người ta hiểu nhầm cái ý của mình. Có thể là mình chỉ đùa thôi nhưng mà nó lại bị hiểu sai thành kiểu như Trang nói lúc nãy là kiểu sexist rồi trêu đùa rồi body shaming hay gì không đấy, không tôn trọng người này người kia. Đúng rồi. Cái kế hoạch của Trang ở trong tương lai là gì? Khi mà mình bây giờ đã có khoảng 2 đến 3 năm phát triển kênh kênh của mình, thì bây giờ cái kế hoạch tiếp theo tương lai sẽ là như nào? Tương lai của mình là mình mong là mình sẽ có một lớp măng mọc mọi người. Sẽ có những cái bạn muốn làm về những cái vấn đề này, và mình rất sẵn sàng để ủng hộ, và bên cạnh đó là hỗ trợ các bạn. Mình cũng đang rất là tìm kiếm những bạn trẻ ở khoảng thế hệ Gen Z, khoảng từ năm 2000 trở đi, muốn nói về những vấn đề này để có thể cùng bắt đầu từ từ đi lên cùng với Trang. Thì mình đó là cái điều mà mình mong muốn trong tương lai là như thế. Và bên cạnh đó là mình vẫn đang cố gắng hết sức mình để đi vào những cái nơi mà người ta nghĩ rằng không thể vào được. Ví dụ như ngày xưa kêu rằng là khó để mà vào được trường đại học và trường cấp 3 để nói về sex, thì bây giờ thì mình đã vào được rồi. Thì bây giờ mình muốn hơn nữa là hãy bước vào cấp 2. Có thể là nói bằng những cái cách khác nhau, tùy theo từng độ tuổi mà mình sẽ chia sẻ những cái kiến thức khác nhau. Nhưng mà ít nhất nếu mình bước chân được vào trường cấp 2, tức nghĩa là đã là một may mắn và đã là một cái bước tiến rất là xa cho sex ed ở Việt Nam. Nhưng mà cái điều đấy nó có dễ dàng không? Rất khó. Nghĩ là chắc chắn là sẽ có một chút nào đấy cái sự phản đối. Tại vì là để mà tiếp cận với thế hệ trẻ hơn, Gen Z chẳng hạn, về những cái vấn đề về tình dục này, có thể là sẽ có một lớp trẻ là rất là thắc mắc tò mò về việc đấy. Nhưng mà cũng sẽ có một lớp là kiểu có thể là không tiếp nhận những ý kiến kiểu như thế. Cái hướng của mình bây giờ là đi vào thế hệ phụ huynh. Bây giờ mình không thể nào mà nhẹ nhàng bước vào bên trường cấp 2 được, thì ít nhất mình phải làm cho những phụ huynh có con em học ở trường cấp 2, họ cảm thấy đây là điều mà con em họ cần biết, thì mình tin là sẽ có cái giây phút mình bước vào được. Nhưng mà mình sẽ không cố gắng thay đổi các bạn ở cấp 2.
Tại vì đây vẫn là một cái thế giới mở cho các bạn, đúng không? Các bạn còn rất là nhiều thời gian, cũng giống như là bên cạnh đó là có rất là nhiều cách để tìm kiếm về sex. Nhưng nếu được bố mẹ của bạn đồng ý thì có phải rằng là các bạn có thể biết đến sex một cách văn minh hơn và chính đạo hơn mọi người, chính đạo. Khi mà Trang nói những cái chuyện là tìm hiểu hay là được tiếp xúc với sex một cách văn minh hơn, mình buồn cười là vì là trải nghiệm cá nhân. Là ngày xưa lần đầu tiên mình được chứng kiến những cái gì liên quan đến sex nó là vì mình xem trộm. Tức là hồi đấy là nhà mình lắp một cái chảo kỹ thuật số thì nó có khoảng tầm 60 mấy kênh. Thì cái hôm anh nhân viên kỹ thuật anh ấy đến, anh ấy cài đặt thì mình có thấy anh ấy hỏi bố mình là anh muốn đặt password là bao nhiêu. Thì lúc ấy mình nghe được xong mình cũng hỏi bố là bố ơi đây là kênh gì. Bố hỏi mấy kênh này không biết liên quan đến chính trị cái thứ rồi, nhưng mà kiểu không có gì kiểu trẻ con xem ấy. Thế là mình vẫn tò mò. Thế là một hôm mà bố đi vắng thì mình đánh đúng cái password đấy vào, đó là năm sinh của bố mình. Thì nó là một cuộc orgy, tức là có rất nhiều người, tức là tuổi thơ của mình nó nó đã bị ảnh hưởng từ lúc đấy. Lúc đấy là tầm khoảng lớp 6 hay lớp 7 rồi đấy. Thì là lần đầu tiên mình được xem. Và từ hồi đấy thì mình xem nhiều hơn. Mình tò mò mỗi khi đi vắng thì nó bắt đầu là như thế. Cho nên là khi mà bạn nói là tiếp cận một cách văn minh hơn và một cách chính thống hơn thì mình hiểu là cái đấy nó cũng quan trọng. Tại vì nhiều khi nếu khi mình trẻ quá mình nhìn như thế thì mình hiểu là đây là cách duy nhất để yes. Giống như là khi mà tụi mình mới vừa đọc sách vậy, tụi mình thường tin sách, đúng mọi người. Đọc sách là tin sách. Nhưng mà dần dần bắt đầu tụi mình sẽ biết đến cái câu đó là đọc sách nhưng đừng tin sách. Lúc này các bạn phải hỏi sách lại một lần nữa là ủa có đang nói đúng hay không. Thì đó, nó sẽ đi theo một tí xíu cấp bậc. Và trong tất cả những cái lúc, những cái kế hoạch như Trang đã định ra này, rồi những cái khó khăn khi mà Trang lường trước được ấy, trong tất cả những cái gọi là thử thách đấy, thì làm thế nào mà Trang giữ cho mình được một cái tinh thần gọi là sảng khoái và hưng phấn, nói chung là để mình có thể tiếp tục cái công việc mình làm mà mình không kiểu suy nghĩ hay do dự, hay mình không có cảm giác là mình muốn từ bỏ. Ok, mình sẽ chia nó thành hai hướng. Một hướng là về thể chất, một hướng là về tinh thần. Thể chất á, thì mình thường chọn 2 hoạt động chính. Hoạt động đi uống bia. Hoạt động thứ hai là gì? Hoạt động thứ hai là đấm bốc. Boxing. Yeah, có thể là boxing hoặc là võ Việt Nam. Mình thì mình đang học võ Việt Nam. Wow. Nó làm cho mình cảm thấy rất là thoải mái. Vì mỗi một lần mà các bạn đưa đòn ra mọi người dùng hết tất cả sức bình sinh luôn. Mọi người sẽ không còn nhớ bao nhiêu sự buồn rầu trong cuộc đời này nữa. Và nhất là khi huấn luyện viên kêu bạn là hãy đánh 100 cái vào tay anh đi em. Và nó cũng là một cách xả stress tốt đấy nhỉ. Ví dụ như kiểu mình nhớ tên một cái người nào đấy bình luận vào video của mình sẽ tưởng tượng là nó chính là cái target kia mà mình kiểu. Hôm trước thì Trang có coi tập đầu tiên của Huy My với lại cô em Trendy. Thì có nói là cái năng lượng mà tiêu cực mà mình đưa vào trong cơ thể của mình á, thì nó sẽ vẫn ở đó. Mình sẽ không thể nào trốn tránh nó được cho đến khi mà bạn thật sự giải thoát cái năng lượng đó ra. Mình hoàn toàn đồng tình với chuyện đó luôn. Và việc mà làm boxing, việc đi nói chuyện với bạn bè và việc mà mình uống bia, thật ra đó là một trong những cách mà để mình giảm nhẹ đi cái sự khó chịu đó. Tiếp theo là về mặt tinh thần. Thì tinh thần ở đây thì mình nghĩ là mình đã tu rất là nhiều kiếp để có được anh bạn cùng nhà. Đó là chồng sắp cưới của mình, là một người luôn ủng hộ mình. Và bên cạnh đó là các bạn trong team chuối luôn ủng hộ mình. Có thể là họ sẽ nói cho mình biết được rằng là chị ơi cái này nó rất là nhạy cảm. Nhưng ít nhất là khi bất kỳ một cái ý kiến hoặc một cái idea hoặc là những cái ý tưởng gì đó mới mẻ đi, họ sẽ nói với mình rằng là chị ơi em rất là vui khi biết được chuyện này. Mình giả sử giống như là điều mà mình hạnh phúc chưa cần biết là các bạn khán giả sao nha, nhưng ít nhất là tất cả các bạn ở trong chuối các bạn đã có thêm rất là nhiều những cái thông tin và kiến thức. Ngay cả các bạn editor của mình cũng vậy, tức là có những lúc mà bạn nói là chị ơi mỗi lần mà em edit cái tập này em làm 10 phút 15 phút là em phải nghỉ với chị, tại vì
kiến thức nó ngợp quá kiểu như vậy. Nhưng mà điều này làm cho mình rất là vui, ít nhất rằng là mình đã làm được một điều gì đó cho những người gần mình trước. Thì cái này là câu hỏi ngoài lề của riêng mình thôi nhé. Là bạn có nói lên những người ở bên cạnh mình, những người thân ủng hộ đúng không? Thì là bây giờ, nhưng mà cái lúc mà mới bắt đầu ấy thì mình thắc mắc là kiểu bố mẹ bạn nghĩ gì, hay là những người bạn ở cạnh thân nhất của mình nghĩ gì khi mà bạn bắt đầu? Bố mẹ mình là không đề cập tới, không hề nhắc đến luôn. Chính xác. Và mình có rất là nhiều người bạn của mình đó, mình mặc dù là họ rất yêu thương mình nha, nhưng ban đầu trêu họ không trêu nhưng mà họ nghĩ là những cái mà mình đang nói là những thứ họ đã biết rồi, không có cần nhất thiết phải coi nữa. Cho đến một cái chặng đường đi đủ dài thì họ biết là ở đây Trang nó không có nói về tips không, nó đang muốn gây dựng một cái cộng đồng nhìn nhận về sex một cách văn minh và cởi mở hơn. Bắt đầu mọi người appreciate hơn, trân trọng và biết ơn hơn. Và đó cũng là một trong những cái động lực rất là lớn cho mình để có thể đi tiếp. Nhưng mà bố mẹ thì lại không hề nói gì đến, không hề nhắc đến. Bố mẹ của mình đã không nhắc đến vấn đề tình dục từ hồi bé cho mãi đến cái giây phút bây giờ thì bố mẹ mình cũng không nói tới. Cho dù mình đang làm về sex education nha mọi người, nhưng bố mẹ mình không nói tới. Nhưng mà mình rất là vui ở chỗ gì nè, là cái lúc mà ba của mình nói là thôi con xóa cái kênh này đi, ba kêu là thôi xóa cái kênh này đi, mặc dù ba biết là nói thì con cũng không xóa đâu nhưng mà ba nói. Nhưng mà lúc đó anh rể của mình á ngồi trên bàn luôn và nói là con nghĩ cũng không cần phải xóa đâu ba, tại vì My đang làm, tại ở nhà mình tên My nha mọi người, My đang làm một điều rất là tốt cho xã hội, cho nên là cứ để em làm đi. Ít nhất là anh rể của mình đã đứng ra để mà hỗ trợ và bảo vệ mình. Còn gì tuyệt vời hơn đó mọi người. Quan trọng là phải có đồng minh. Và đồng minh cũng phải có tiếng nói. Đồng ví minh dụ phải như có tiếng là nói. Nếu mà người đấy là chỉ là một người bạn của Trang thôi thì mình nghĩ là cũng sẽ bị cho vào chung một danh sách thôi. Đúng luôn. Và ngay cả ba mẹ của mình cũng thấy là như này, ủa tại sao mà Jeff là chồng sắp cưới của mình không nói gì hết mà còn ủng hộ mình. Bên cạnh đó là ba mẹ chồng của mình hả, rất ủng hộ luôn nha mọi người. Ba mẹ chồng của mình, cái ngày mà mình lên Have a Sip á mọi người, tập đầu tiên mình lên Have a Sip với chị Thùy Minh á, ba mẹ chồng của mình còn lấy cái đường link đó đi chia sẻ với tất cả bạn bè ba mẹ chồng của mình. Bởi vì Vietcetera đã làm rất tốt cái việc đó là làm sub tiếng Anh quá hay. Chuẩn luôn. Chính xác, cho nên là ba mẹ chồng của mình hiểu hết, cho nên rất là vui, rất Have a Sip After Hours cũng có phụ đề. As you know, you know. Như Trang chia sẻ lúc nãy về tất cả những cái khó khăn này, rồi những cái bị đánh giá này, thậm chí là đôi khi gia đình cũng không quá là tỏ ra ủng hộ về cái chuyện mình làm một cái channel về sex education. Thì cái gì là cái động lực để Trang tiếp tục? Động lực đầu tiên của mình là niềm tin. Mình rất là tin tưởng vào những thứ mình đang làm. Ít nhất rằng là cho đến bây giờ mình vẫn có thể đi ngủ vào mỗi một tối mà không trăn trở, tức nghĩa là mình vẫn đang tin nó đúng và nó đang là đúng. Cái số 2 nữa, động lực nữa, đó là tất cả những bạn khán giả của mình. Chỉ cần là mình đang làm và một người tốt hơn, tức nghĩa là mình vẫn đang làm tốt và mình sẽ cố gắng để làm tiếp. Và động lực cuối cùng nó hơi một tí xíu cá nhân, đó là ít nhất rằng đó là nếu một khắc sau đây mà Trang có mất đi thì những cái gì mà mình đã làm vẫn có thể để lại và nó vẫn có giá trị trong suốt rất là nhiều năm. Nếu như nó không có giá trị về mặt kiến thức, ít nhất nó cũng đã có giá trị về mặt lịch sử. Nghĩa rằng là khi bạn coi lại vào năm 2021, bạn biết được rằng là người ta nhìn về tình dục như thế nào. Đúng. Và những cái thông tin đấy thì nó sẽ không như kiểu những cái video mang tính chất thời sự. Tại vì là những cái kiến thức đấy thì đúng là lứa sau xem lại vẫn sẽ nhận được kiến thức. Và đấy cũng là một cái điều mà mình thích khi mà mình làm video. Ví dụ giống như là các bạn mà coi phim những cái sitcom, những cái TV show rất là nổi tiếng của Mỹ như là Friends nè, hay là The Office nè, có thể là khi các bạn coi lại các bạn sẽ cảm thấy nó rất là ngớ ngẩn, nhưng ít nhất là cái giây phút đó bạn nhìn thấy là ở cái thời đại đó chúng tôi tin vào cái điều gì. Đúng. Và ở cái thời đại đó, mặc dù là công nghệ rồi các thứ nó khác, nhưng mà họ cũng có những cái vấn đề tương tự như là mình đang có bây giờ. Tại vì là cũng là về tình bạn, về tình dục, về con người, công việc. Nhưng mà riêng về những cái vấn đề tình dục này thì nó rất là kiểu mình cũng tự cảm thấy là nó có một cái sự phân biệt giới tính.
Tại vì ví dụ như là một cô gái mà quen rất là nhiều con trai thì sẽ bị nói là con này kiểu lẳng lơ hay là đấy. Còn khi mà một người con trai mà quen nhiều con gái thì có thể là vẫn sẽ bị nói, nhưng mà ở trong mức độ xã hội ấy, thì nó được bình thường hóa hơn, để Trang dịch lại theo tiếng Việt mà theo kiểu nhiều người hay nói nha, là phụ nữ mà ngủ với nhiều người thì như là ổ khóa bị hư, mà đàn ông thì ngủ với nhiều người thì được gọi là chìa khóa vạn năng. Yeah, sad. Từ những cái giây phút mà tụi mình làm Sex Edu by Trang, làm cởi mở cho tới bây giờ, mình mong rằng đó là tất cả các bạn khán giả, đầu tiên là các bạn khán giả trước đã, chưa cần biết là những cái khác, tất cả các bạn khán giả có thể cảm thấy và hiểu được một chuyện, đó là khi chúng ta yêu một ai đó là bởi vì chúng ta yêu người đó, chúng ta không yêu giới tính của họ. Khi chúng ta làm việc với một ai đó là bởi vì chúng ta làm việc vì cái hiệu quả và cái khả năng của họ, chứ không bởi vì giới tính của họ. Nếu một ngày nào đó mà bạn không còn mang cái chuyện giới tính ra để làm một cái lý do cho việc bạn từ chối một ai đó, thì liệu rằng lúc này các bạn queer hay các bạn gay, các bạn lesbian có còn phải đấu tranh nhiều đến mức như vậy nữa hay không? Và sau tất cả những cái chia sẻ vừa rồi của Trang ấy, thì mình chỉ muốn hỏi Trang là có 3 điều gì mà Trang học được nhiều nhất kể từ khi xây dựng Sex Edu by Trang. Ok. 3 bài học lớn nhất học được khi mà đi theo con đường này. Bài học thứ nhất đó là rất kiên nhẫn. Kiên nhẫn. Bài học thứ hai đó là mỗi một người họ sẽ trân trọng những cái kiến thức của mình theo những thời điểm khác nhau. Có thể là bây giờ họ không thích, nhưng có thể là tương lai họ lại cảm thấy là wow, Trang giúp cho em biết được rất nhiều thứ. Và điều cuối cùng đó chính là sức mạnh của cộng đồng. Sức mạnh của cộng đồng. Bởi vì kênh chuối của mình hồi mà lúc mình mới lập á, mọi người khoảng 1 năm rưỡi đầu tiên á, cứ 3 tới 6 tháng là mình lại bị YouTube cho bay màu một lần. Cứ mỗi 3 tới 6 tháng á, là thế nào cũng nhận một cái chuyện là kênh này violent này nọ bla bla bla, các kiểu là khóa kênh, xóa kênh. Nhưng mà đấy là vì trong video đấy mình có nói gì liên quan đến... Trời, YouTube bây giờ thông minh lắm mọi người. Thông minh lắm, có thể biết được rằng là bạn có đang nói về tình dục hay không. Là đã gắn cái mác cho cái content của mình là 18+ rồi. Nhưng mà mình cũng không hiểu là tại sao họ có thể filter ra được ấy, khi mà mình chỉ nói thôi chứ mình cũng không có một cái hình ảnh. Sẵn tiện ở đây á, thì Trang rất là mong là nếu có anh chị nào làm ở YouTube mà có đang coi Have a Sip After Hours, xin các anh chị cho em biết contact để em tới em nói chuyện. Vì em rất là mong muốn để biết như thế nào có thể sống ôn hòa cùng với YouTube mà vẫn có thể tiếp tục làm việc cho cộng đồng là một. Cái thứ hai nữa là làm sao để mà cho em biết rằng giấy tờ nào giúp cho em khẳng định được rằng kênh em là một kênh chính thống. Anh chị nào có xin làm ơn comment cho em biết, em chắc chắn là em gửi email liền cho mọi người luôn ạ. Cần bao nhiêu giấy tờ em cũng cố gắng ạ. Và Have a Sip After Hours chính là nơi tuyệt nhất để có thể nói lên cái nguyện vọng này. Bây giờ cái câu hỏi gọi là câu hỏi cuối cùng, câu hỏi key, câu hỏi được dành riêng cho từng khách mời một. Đó là khi mà Trang làm một sex education show nhưng mà topic của nó là sảng khoái, thì Trang sẽ chạm vào vấn đề gì? Đơn giản nhất luôn mọi người, lên đỉnh sảng khoái. Tại vì nghe là nó đã rất là phù hợp rồi đúng không? Đấy cũng là một cái cảm giác mà không ai ở đây có thể nói là nó không sảng khoái được. Không, mình hứa với mọi người là rất nhiều người không biết được rằng là việc lên đỉnh có thể sảng khoái nha. Như nào vậy? Có rất là nhiều những hoàn cảnh và câu chuyện nói rằng là họ còn không biết được rằng việc lên đỉnh là như thế nào, nói chi đến việc là lên đỉnh sảng khoái. Nhưng cái đấy có phải là thường là, cái này là mình tò mò thôi nhé, là có phải là nữ giới hay gặp hơn là nam giới không? Mình không nghĩ là về vấn đề giới tính nha, mà nói về cái vấn đề về kiến thức và nhận thức của tụi mình về giáo dục giới tính và giáo dục tình dục. Giống như là chúng ta thường không biết được một chuyện, đó là chúng ta có rất là nhiều những cái ngôn ngữ tình dục. Vậy thì ngôn ngữ tình dục đó là cái gì? Chúng ta đâu có biết chuyện đó đâu. Các bạn cứ nghĩ rằng cái việc mà lên đỉnh là phải giật đùng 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 như là trong phim khiêu dâm thì cái đó mới gọi là lên đỉnh. Nhưng thật ra là chúng ta có rất là nhiều cách lên đỉnh, cũng giống như là cũng có rất là nhiều cách để trở nên sảng khoái trong tình dục. Và không ai nói với chúng ta về chuyện này cả. Nếu như ai nghĩ rằng là tình dục chỉ có 100 tư thế như là Kama Sutra thì yên tâm đi, chúng ta còn rất nhiều năm và rất là nhiều khoảng trời bao la để chúng ta có thể hiểu hơn về tình dục đó nha mọi người. Wow.
Một trong những cái điều mình thích nhất khi làm host đấy là mỗi một khách mời mình học được rất là nhiều điều. Đấy, hôm nay mình học được thêm rất là nhiều ngôn ngữ khác nhau này. Sau đấy là mình còn có một cái hẹn nữa đúng không? Là mình sẽ được một số những cái tips sảng khoái. Rồi, bây giờ mình sẽ sảng khoái bằng cách là 100% chứ hả? Không rớt trăm nào, không lông đờm ạ. Nào. Tới. Wow. Sảng khoái thật đấy. Sảng khoái quá Tiger ơi. Hay. Cảm ơn tất cả mọi người đã lắng nghe buổi podcast ngày hôm nay Have a Sip After Hours. Cảm ơn Trang Chuối hôm nay đã làm khách mời và chỉ cho mình những cái điều tuyệt vời hơn về giới tính mà trước đây mình không biết. Hẹn Huy My ở Sex Edu by Trang. Mọi người muốn hỏi Huy My cái gì? Comment ở dưới. Trang tới với Huy My liền. Còn bây giờ thì chắc hai đứa mình sign off. Bye bye. Bye. Không được nữa. Boomerang không bảo em lắc đầu. Rồi. Chào đờm. Đấy, bạn gái này nhiều khi ôi anh nghĩ cái này buồn cười lắm, kể xong em chả thấy buồn cười. Em muốn làm nữa. Như một cái tác. Nhưng mà cũng bực ấy, nhưng mà cũng thế phải làm nó buồn cười cơ. Đúng. Phải làm đến khi nào mà em kêu buồn cười, tức nghĩa là có thể cả thế giới sẽ cười. Với cả have a sip after hour, have a say rồi. Thì với tất cả những cái khó khăn mà Trang có chia sẻ ngay vừa rồi ấy, thì đâu là cái động lực để mà mình bắt đầu, cái lúc bắt đầu ấy. Sai rồi, động lực để tiếp tục chứ bắt đầu nói làm gì nữa. Trang có thể cho mình một tips hoặc là nhiều tips. Hồi xưa là Trang sẽ đưa tip liền cho Huy My liền, nhưng mà bây giờ thì mình lại không dám làm như vậy nữa. Bởi vì ít nhất là mình phải được nói chuyện với Huy My và mình phải biết được rằng là Huy My là thuộc cái ngôn ngữ tình dục nào. Thì mình sẽ đưa cái tips nó phù hợp với cái ngôn ngữ tình dục đó. Giống như là tình yêu và sự yêu thương vậy mọi người, là cái việc mà bạn yêu một người nào đó không có nghĩa là họ sẽ cảm thấy là họ sẽ cảm nhận được cái tình yêu đó. Tình yêu, sự cho nhận, ngay cả là sự ghét đi chăng nữa, nó cũng phải phù hợp với cái định nghĩa về việc ghét và việc yêu như thế nào. Và ngay cả việc sảng khoái trong tình dục Nhưng mà mình vẫn chưa nhận được tips. Dạ đúng rồi, để tụi mình sẽ hẹn nhau vào một buổi deep hơn nữa nha, để mà mình biết được rằng là câu chuyện là cái ngôn ngữ tình dục của Huy My như thế nào để mình đưa tips Trang nói về ngôn ngữ tình dục thì có bao nhiêu ngôn ngữ tình dục hay thôi là bây giờ mình giả sử nha, bây giờ mình chỉ nói giả sử thôi nha, tại vì cái câu chuyện này nó quá dài đi và có thể là tụi mình sẽ làm ở cởi mở đó. Nhưng mà ở đây thì mình giả sử thôi nha, mình chỉ giả sử những cái rất đơn giản thôi. Sẽ có những cái ngôn ngữ tình dục là có những người họ yêu thích việc quan hệ xâm nhập. Đó là một dạng ngôn ngữ tình dục. Nhưng có một dạng ngôn ngữ tình dục khác là họ yêu thích cái tiếng thôi. Cái tiếng của việc quan hệ, hoặc là cái tiếng nói, hoặc là những cái gì mà cái tiếng, những cái gì âm thanh mang lại làm họ gợi đến việc tình dục, và họ cảm thấy yêu thích và lên đỉnh bằng cái tiếng nói thôi. Và sẽ có những người họ sẽ lên đỉnh bởi vì những cái cảm giác xúc giác energy. Dạ đây đó, cảm giác xúc giác đó. Vậy thì mỗi một cái ngôn ngữ khác nhau lại là một tip khác nhau. Bây giờ cho em mới kêu vậy nè, Huy My ơi, bây giờ muốn lên đỉnh về lấy cái roi đánh tét vào mông một cái là lên đỉnh liền. Nhưng mà nếu như mà đối với lại Huy My, chuyện đó nó không phải. Tao không thích đâu. Đó không phải là ngôn ngữ của mình. Tại vì ngày xưa được. Là mình bị bố mình đánh rất nhiều kiểu như thế, nhưng mình không lên đỉnh lần nào cả. Bây giờ mình nói là nó nằm chung trong một dạng, đó là dạng energy, là dạng năng lượng. Còn có dạng nhiệt nữa nha mọi người. Nhiệt tức nghĩa là sẽ kích thích một người bằng việc là có đặt những cái vật nóng hoặc là những cái vật lạnh. Mà tăng cấp nóng hoặc là tăng cấp lạnh từ từ, nó có rất là nhiều những ngôn ngữ khác nhau á mọi người ạ. Dạ hết rồi đó. Yeah.